Xin chào tất cả các bạn nhé. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn về cái cách mà sửa một cái nồi cơm điện nó không lên nguồn, cắm điện không vào và bật nấc thì cơm nó không nấu. Vậy thì gặp phải cái bệnh như thế này thì bình thường ấy, nhà có điều kiện thì thôi vứt bỏ, nhưng thôi gọi là đời thì đã phũ, nhưng mà nồi cũ thì chúng ta vẫn phải sửa thôi. Gặp phải cái bệnh mà nó cắm không vào cái gì cả, thì cái việc đầu tiên chúng ta cần phải kiểm tra các bạn nhé, là cái dây này, dây dẫn này các bạn này, đây nhá. Chúng ta kiểm tra cái phần dây để mà cắm cho cái nồi cơm này. Thì kiểm tra cái dây như này, chúng ta cần phải có một cái bút điện. Một cái bút điện này thì thực ra chúng ta lên sắm, vì trong nhà thì bất chợt chúng ta có thể phải dùng đến để mà kiểm tra xem nó có rò rỉ điện các thứ ở đâu không. Vì nói vậy thôi các bạn, điện không đùa được, cho nên là chúng ta sẽ cần sắm một cái bút điện nhé. Thì để kiểm tra, đầu tiên kiểm tra cái dây nồi cơm không vào điện thì các bạn chú ý là kiểm tra cho mình cái dây trước này. Cái này là cái dễ kiểm tra nhất, nhanh nhất, và nó cũng có khả năng lỗi tương đối nhiều nhá. Bởi vì cái dây này chúng ta quá trình rút ra cắm vào ấy, là nó dẫn đến đứt. Thì để kiểm tra nhá, thì các bạn chú ý cho mình là phải rà soát cái phần cơ trước này, xem có bị chạm ra hay là chuột cắn hay gì không nhá. Nếu mà cái vỏ nó vẫn bình thường ấy thì chúng ta sẽ cắm một chân này, cắm cái phích này nhá, chúng ta cắm vào, cắm ổ điện này. Nhưng chú ý các bạn cầm nó phải làm sao đừng để chạm vào các cái ấy nhá, dây đồng các thứ. Thì chúng ta cắm điện vào, dùng bút điện này, dùng bút điện ra đo này, đo hai chân hai bên thôi nhá. Chân giữa này không phải đo nha các bạn nhá, vì nó là cái chân mát, chân tiếp địa, cho nên là ở Việt Nam chúng ta thì rất là ít dùng cái tiếp địa này. Thì chúng ta sẽ đo hai cái chân hai bên này. Đấy thì các bạn nhìn thấy không? Đây, các bạn nhìn thấy, một chân nó sáng này, đèn trên bút điện nó sẽ sáng. Đấy, chân còn lại thì không các bạn nhé. Đấy, thế thì đâu chúng ta đã kiểm tra được một chân rồi, là cái dây này tốt, mới được một chân như các bạn nhé. Sau khi mà kiểm tra được một chân bên này, các bạn nhớ cái chân vừa sáng nhá. Đó, chúng ta sẽ rút ra cái phích, rút ra như này, chúng sẽ đảo ngược nó lại quay 180 độ rồi lại cắm vào. Rồi chúng ta lại dùng bút điện đo. Đây các bạn này, đo bên chân lúc nãy sáng thì bây giờ không sáng, và cái chân lúc nãy không sáng thì bây giờ phải sáng nhá. Thì lúc này là cái dây tốt này. Còn nếu mà một trong hai cái lần mà đảo phích này mà cả hai chân này nó đều không sáng nhá, đấy, cứ cả hai chân hai bên này mà bút điện không lên nhá, thì các bạn sẽ vứt cái dây này đi mà ra hàng mua một cái dây mới về cắm vào là ok. Đấy, sau khi đấy là kiểm tra cái phần dây là xong nhá. Thế thì nếu giả sử cái dây nó tốt, như cái dây như này là đo như này là tốt các bạn nhé, thì đến cái lần thứ hai là chúng ta phải tháo cái đít cái nồi này ra. Thì trên đít nồi này các bạn này là có một con ốc nhá, các bạn cứ tháo nó ra thôi. Về cơ bản thì mình vẫn nói là ở đâu có núm thì sờ, mà có ốc thì vặn nhá. Vặn nó ra này, cứ mạnh dạn vặn nó ra thôi. Sau đó thì cậy nhẹ nó ra, cho cậy nhẹ đấy, cậy ra này, bạn chú ý mình cậy ra này nhá. Thì đấy, thì ở trong này nó sẽ có, đây là cái phích vào này, phích điện vào nhá. Cái phích này vào nó qua cái đây mình mô tả qua, nó qua cái con ốc này, nó qua cái chân, cái thanh dài bên này nhá, nó tiếp xúc xuống thanh dưới này, rồi sang cái thanh này. Đấy thì đưa vào cái chân thứ hai đây, còn cái thứ nhất cắm vào đây rồi. Thế thì khi mà cái nồi cơm nó chưa được bật ấy, thì hai cái chân này nó không có điện, mà khi bật lên rồi ấy thì cái chân này có điện. Đó, qua đây đưa về mát. Đấy, thì một trong hai cái chân này sẽ là mát. Thì để kiểm tra được cái phần bên trong này của nó hỏng cái gì ấy, thì các bạn chú ý nhá, thì chúng ta sẽ cắm điện vào. Đấy,
vì chúng ta không có đồ đo nhá. Đấy, thợ ấy, thì người ta mới có đồng hồ đo đúng không ạ, còn chúng ta ở nhà thì không có đồng hồ đo để chúng ta đo, và các cái chân này để biết nó hỏng, vì thợ thì người ta dùng đồng hồ người ta đo các cái điểm tiếp xúc, rồi các cái điểm mà giữa chân nọ chân kia là người ta đo được. Nhưng mà chúng ta thì thường chẳng sắm đồng hồ làm gì cả, cho nên là chúng ta sẽ đo bằng cái bút điện. Và trước khi đo thì chúng ta chú ý là vặn hết các con ốc này vào nhé, cho nó chặt chẽ này, xem con nào lỏng chúng ta vặn vào, vì có thể là cái nồi cơm nó không lên vì ngay chính nguyên nhân của nó là từ các cái con ốc lỏng này. Thế thì khi mà ta siết hết vào rồi ấy, chúng ta sẽ dùng cái dây dẫn này, đây, dùng dây điện này các bạn nhé, cắm bình thường, các bạn cứ cắm nó vào. Đấy, cắm bên này vào này, và chú ý cho mình là các cái điểm này nhé, đây nhá, chú ý cho mình các cái điểm mà ấy đây này, các cái điểm mà gọi là tiếp xúc dây dẫn này nhá, tránh để nó chạm vào các cái vùng này, chạm vào chúng ta sờ vào nó giật. Mà điện giật thì các bạn biết rồi đấy, nó cực kỳ là nguy hiểm, có thể là sẽ trả giá bằng tính mạng luôn đấy. Cho nên là làm này là phải hết sức chú ý cho mình cẩn thận nhá. Thế thì tiếp theo ấy là chúng ta sẽ kiểm tra đến cái cầu chì này, một trong những cái mà rất hay hỏng trong nồi cơm điện là cái cầu chì này các bạn này. Đây nhá, thì các bạn nhìn này, cái con tròn tròn này này thì nó chính là cái cầu chì. Thì kiểm tra cầu chì là như nào, thì chúng ta có hai phương pháp, một là tháo nó ra nhá, hai là không cần phải tháo thì cũng không có vấn đề gì, nhưng mà chúng ta nên tháo nó ra thì nó sẽ dễ hơn. Nhưng mà không cần tháo thì chúng ta cứ để vậy nhé, ta đo này, ta cắm điện vào. Đấy, các bạn chú ý cắm điện vào nhá, và đo này, đo chân cầu chì này không lên đúng không ạ, đo chân này không lên đúng không, chân này lên đúng không, chân này không lên này. Đây nhá, nếu mà chúng ta cắm vào nó không lên như này đó, chúng ta lại đảo phích như cái phương pháp vừa nãy, chúng ta lại đảo phích bạn nhá, đảo phích xong chúng ta đo nó lên là cầu chì này bình thường các bạn nhé, là cầu chì này không đứt. Còn nếu mà chúng ta đảo phích rồi mà đo ở đây nhá, đo từ cái đầu cầu chì này ra đây này, cứ nó ra đâu thì chúng ta đo ở đấy. Đấy, các bạn nhìn đèn nó sáng thì là cái cầu chì này ok nhá. Còn nếu không sáng, tức là đảo phích không sáng đúng không ạ, đấy, không sáng này, mà đảo phích lại tiếp lần nữa nhá, mà nó không sáng, đo đây nó không sáng thì cầu chì đứt nhá. Thì cầu chì này đứt ấy thì chúng ta cứ rút điện ra, nhớ rút điện nhá các bạn nhá. Mình luôn luôn là phải, phương pháp của mình là luôn luôn phải rút điện các bạn nhá. Thì các bạn có thể là đây, rút nó ra, cầu chì mà chúng ta rút điện rồi chúng ta rút nó ra thoải mái nhá. Và chúng ta sẽ kéo cái dây này sang, kéo cái ống vào ngoài của nó sang nhá. Thì nó đứt rồi ấy thì các bạn kiếm cho mình một cái dây đồng, hoặc chúng ta nối hai cái này lại với nhau cũng được, nhưng mà nên kiếm những cái dây đồng để chúng ta tuốt hai cái này ra dài một chút, nó quấn ở đây, quấn chặt vào đầu bên đây nhá, quấn chặt đầu bên đây. Đấy, có keo ta nhỏ vào một tí, mà là không thì chúng ta phải quấn thật chặt, quấn nhiều vòng, quấn mà chặt tay vào các bạn nhá. Thì cầu chì nói vậy thôi chứ nó quan trọng, nhưng mà vì điện nó yếu nên là có thể là cầu chì nó cái dòng nó cao, nó đứt cầu chì thôi. Đấy, nối lại, hoặc là các bạn có thể có cầu chì thì các bạn thay, nhưng mà không có thì thôi chúng ta nối nó vào dùng. Đấy. Đấy, sau khi nối vào rồi thì nó lại đút vào như cũ thôi, đút vào như cũ. Đấy, các bạn chú ý nha, phải kẹp chuẩn vào nhá. Đấy, kẹp chuẩn này. Cái chúng ta sau khi kẹp cái cầu chì vào, chúng ta nối tắt cái cầu chì lại nhé, thì cái nồi cơm là lúc này nó được. Còn nếu mà chắc chắn nhất mà ngon lành nhất thì các bạn mua cái cầu chì này rồi thay vào. Thì xem cái chỉ số nó ghi trên cầu chì này là bao nhiêu A. Điện áp thì là 220, 300 rồi, 250 hoặc 300 gì đấy. Còn lại xem cái thông số của nó là bao nhiêu A thì mua về thay vào là ok thôi.
Thì đấy là cái bệnh thứ hai, là cái bệnh về cầu chì, là nguồn không vào, là kiểm tra nốt cái cầu chì này nhá các bạn nhá. Thế cái cầu chì mà tốt hay là nối cầu chì rồi mà vẫn không được, nhưng nếu kiểm tra cầu chì tốt đúng không ạ, thì cái điểm thứ ba mà nó cũng hay bị hỏng là cái điểm này. Tuy nhiên cái điểm này hỏng ấy thì thường chúng ta cắm là nó vẫn vào điện các bạn nhé, tức là cái đèn ở đây nó vẫn sáng nhé. Tức là cái nếu mà hỏng cái này thì cái đèn này vẫn sáng, nhưng mà bật nồi cơm nó không nấu. Đó là chúng ta bật nồi cơm lên mà nó không nấu, nó vẫn là cơm sống nhưng mà cắm điện vẫn vào các bạn nhé. Thì các bạn kiểm tra lại cho mình như này này, đây các bạn nhìn cái má này nhé, nhìn chỗ này này. Thế khi mà chúng ta đè cái này xuống này, đè hết cỡ cái này xuống nhé, thì hai cái này nó sẽ tiếp xúc sát vào nhau. Đấy, các bạn nhìn nó không còn khe hở nhé, giữa cái điểm tiếp xúc này với cái điểm tiếp xúc dưới là nó không còn khe hở thì là tốt. Còn nếu mà chúng ta đì xuống rồi nhá, mà cái điểm này nó vẫn có khe hở, tức là nó vẫn hở ra một đoạn như thế này, không tiếp xúc, thì nồi cơm này sẽ không nóng nhá. Thì các bạn chú ý là dùng cái bút điện, dùng bút điện nhá. Đây, cho đây này, gẩy cái thanh bên dưới này lên một chút. Nhưng các bạn gẩy chú ý nhé, không có gẩy quá là đến lúc là nó lại không ấy đâu. Đấy, gẩy quá là nó không cắt được nhé. Sau khi gẩy lên một chút thôi nhé, chúng ta lại buông tay ra, đè hết cỡ cái bên ngoài này xuống này, buông tay ra, thì cái này nó phải hở ra các bạn nhé. Đây nó hở ra đây này, nó hở ra đút được cả cái bút điện vào đây thì là được nhé. Còn nếu mà lâng lên rồi mà nó không hở ra được ấy thì phải bẻ lại nhé, vì không hở được, nó không cháy, nó không cắt được là sẽ bị cháy cơm nhá, cháy cả nồi luôn đấy. Đấy, thì khi mà đè xuống này, tiếp xúc, gẩy lên nó hở ra, thì cái dơ le này là hoạt động tốt các bạn nhá. Đấy, thì ở cái nồi cơm điện nó thường hay hỏng nhất là các cái bộ phận đấy. Một là dây dẫn này, dây dẫn hay hỏng nhất này, rồi đến cầu chì này, đấy, rồi đến dơ le. Đấy, chỉ có 3 cái con này thôi là nó hay bị ra đi không trở lại. Thì sau khi mà chúng ta xử lý hết tất cả các vấn đề rồi thì thôi cứ những cái dây ra là mạnh dạn lắm nó vào thôi. Đấy. Cởi ra rồi thì phải đậy lại thôi các bạn nhé. Đây thì các bạn chú ý cho mình là phải đậy đúng vào nhé. Đây nó có cái con ốc đây này. Một cái thứ hai để ý là các cái dây này nó cái dây bên trong nhá, không để cho nó rơi vào cái lỗ này nhé, rơi giữa cái lỗ bắt con ốc và là nó toi cái dây luôn đấy. Đây là khi mà bắt vào là phải nhìn cái lỗ xem có thông, lỗ thông thì cũng cho vào nhé các bạn. Lỗ có chướng ngại vật thì cho vào ăn đòn đấy. Thì sau khi lắp xong rồi trở lại thì chúng ta cắm điện thử thôi, mang nồi vào nhé các bạn nhé. Đấy. Cắm điện thử thì là phải chú ý là có nồi nhá, có nồi mới bật được nhá. Đối với nồi cơm điện thì không có nồi không bật được nhá. Bật được nhưng mà nó sẽ không giữ lại được nhá. Bật thả ra nó nhảy lên nhá, bật mà nó nhảy đèn này là ok nhá. Đấy thì vừa rồi là mình đã chia sẻ cho các bạn về cái xử lý cái nồi cơm điện, một vài cái bệnh của nó, mà đặc biệt là cái bệnh mà cắm điện mà không vào nguồn, hoặc là cắm điện vào nguồn nhưng mà không nấu được. Đấy thì nó có mấy cái bệnh mà cơ bản như vậy nhá. Thì các bạn cần có thắc mắc gì thì cứ comment ở dưới nhá. Các bạn thấy hay, thấy có ích thì nhớ đăng ký kênh và chia sẻ video của mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Chúc các bạn vui vẻ.